Điều ít biết về ngôi đền thờ vợ đại gia Xuân Trường trong quần thể chùa Tam Trúc. Trong những ngày này thì du khách đến chùa Tam Trúc ở Kim Bảng, Hà Nam không khỏi ngỡ ngàng trước ngôi đền mang tên đền Tứ Ân, thờ cư sĩ Phật tử Diệu Liên. Ngôi đền này được xây dựng hoành tráng chép bên phải điện Tam Thế, là tâm điểm của chùa Tam Trúc. Đền Tứ Ân được xây dựng với lối kiến trúc không giống bất kỳ ngôi đền nào tại Việt Nam. Ngôi đền này gồm có 2 tầng. Tầng 1 là nơi tiếp xúc với các đoàn khách, và ở giữa đặt bức tượng Phật và cách sắp xếp thảm đỏ và hàng loạt các ghế ngồi hai bên cho thấy nơi này chỉ tiếp nhận những đoàn khách rất đặc biệt. Và trên tầng 2 của đền Tứ Ân là nơi thờ cư sĩ Phật tử Diệu Liên, tức là bà Phạm Thị Lan, sinh năm 1961, mất năm 2018. Rất nhiều du khách đọc thông tin về công lao của bà được ghi bên ngoài ngôi đền, nhưng không nhiều người biết rằng bà chính là người vợ quá cố của đại gia Nguyễn Văn Trường, là giám đốc công ty xây dựng Xuân Trường, chủ đầu tư khu du lịch tâm linh Tam Trúc. Và điểm nhấn của ngôi đền chính là nơi thờ tự với pho tượng cư sĩ Diệu Liên bằng đồng. Xung quanh là những dòng chữ và câu đối thể hiện niềm tiếc thương của người xây đền ngôi chùa này với bà Liên. Và không giống như tất cả những ngôi đền khác, ngôi đền này thì không có hậu cung và chỉ thờ duy nhất bà Phạm Thị Lan. Bà Phạm Thị Lan tức là cư sĩ Diệu Liên, hưởng dương 57 tuổi, nguyên quán xã Ninh Xuân, huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình. Và theo lời giới thiệu của nhà đền thì bà là người có công lớn trong việc tôn tạo, xây dựng và quản lý quần thể danh thắng Tràng An Bái Đính, Ninh Bình, và đã được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thiên nhiên thế giới vào năm 2014. Cư sĩ Phật tử Diệu Liên, thế danh là Phạm Thị Lan, 1961-2018, nguyên quán xã Ninh Xuân, huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình, người có công lớn trong việc tôn tạo, xây dựng và quản lý quần thể danh thắng Tràng An Bái Đính, được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thiên nhiên thế giới vào năm 2014. Đây là di sản hỗn hợp đầu tiên của Đông Nam Á, và cư sĩ Diệu Liên cũng là người xây dựng rất nhiều ngôi chùa lớn như là chùa Tam Trúc, tỉnh Hà Nam, các ngôi chùa tại quần thể Tràng An, tỉnh Ninh Bình như là chùa Vàng, chùa Bạc, chùa Báo Hiếu, chùa Thiên Phúc, chùa Am Tiên, đặc biệt là các ngôi chùa Song Tử Tây, Đào Đá Tây A, Trường Sa Đông, Trường Sa Lớn, Sinh Tồn Đông, Sinh Tồn, Nam Yết, Sơn Ca, Phan Vinh trên quần đảo Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa, góp phần bảo vệ biên cương của Tổ quốc và giữ gìn bản sắc văn hóa dân tộc. Bà Phạm Thị Lan cũng được giới thiệu là người có công xây dựng những ngôi chùa lớn như là chùa Tam Trúc ở Hà Nam, các ngôi chùa tại quần thể Tràng An Bái Đính như là chùa Vàng, chùa Bạc, chùa Báo Hiếu, chùa Thiên Phúc và chùa Am Tiền. Và một điều hết sức đặc biệt là bà Lan được nhắc đến với công lao xây dựng các ngôi chùa trên quần đảo Trường Sa như là Song Tử Tây, Đảo Đá Tây A, Trường Sa Đông, Trường Sa Lớn, Sinh Tồn Đông, Sinh Tồn, Nam Yết, Sơn Ca, Phan Vinh, và góp phần bảo vệ chủ quyền biển đảo và giữ gìn bản sắc văn hóa dân tộc. Và để đến được với ngôi đền thì du khách đi bộ qua các hạng mục chính của chùa Tam Trúc như là điện Quán Âm, thờ Quán Âm Bồ Tát, và điện Giáo Chủ, thờ Đích Phật Thích Ca Mâu Ni. Đền nằm phía bên phải của điện Tam Thể, nơi được coi là trung tâm của chùa Tam Trúc. Một con đường nội bộ không dành cho du khách, có thể đi xe từ ngoài cổng chùa đi thẳng vào đền Tứ Ân. Việc xây dựng và hoàn thiện ngôi đền chỉ trong vòng hơn 1 năm kể từ ngày bạn Phạm Thị Lan qua đời vì bạo bệnh đã cho thấy tiến độ thi công thần tốc của công ty xây dựng Xuân Trường, và bà có lẽ cũng là người đầu tiên ở Việt Nam được làm đền thờ to và nhanh đến như vậy. Và trước khi ngôi đền được khánh thành, bà này đã được lập bàn thờ trong điện Tam Thế của chùa Tam Trúc. Điều này đã gây lên những điều tiếng về việc đại gia Xuân Trường đã quá ưu ái đối với vợ mình. Và chồng của bà Lan chính là doanh nhân Nguyễn Văn Trường, sinh năm 1963 tại Hoa Lư, Ninh Bình, là giám đốc công ty xây dựng Xuân Trường. Ông này được biết đến là một đại gia rất kín tiếng, giản dị, ăn chay trường từ rất nhiều năm nay. Và trong nhiều năm qua thì vị đại gia này đã đầu tư cả nghìn tỷ đồng vào khu du lịch Tràng An, chùa Bái Đính ở cố đô Hoa Lư, và gần đây là khu du lịch Tam Trúc 3 sao Hà Nam, khu du lịch văn hóa tâm linh tổng hợp đảo Cái Cháp ở Hà Nam. Đại gia Xuân Trường ăn chênh hàng chục tỷ đồng ở Phú Thọ,
Mới đây thì Thanh tra Chính phủ đã có thông báo kết luận thanh tra số 169/TP-TTCP về việc thanh tra công tác quản lý, sử dụng đất đai, đầu tư xây dựng và khai thác tài nguyên khoáng sản của tỉnh Phú Thọ trong giai đoạn từ năm 2006 đến năm 2017. Trong đó thì doanh nghiệp xây dựng Xuân Trường bị phát hiện là ăn chênh tại hàng loạt các dự án ở Phú Thọ. Và theo đó thì kết luận của Thanh tra Chính phủ đã chỉ ra hàng loạt các sai phạm nghiêm trọng về công tác quy hoạch, kế hoạch quản lý, sử dụng đất, đầu tư xây dựng và khai thác tài nguyên khoáng sản ở tỉnh Phú Thọ với sự tiếp tay và buông lỏng của quản lý của Ủy ban Nhân dân tỉnh này. Và theo Thanh tra Chính phủ thì công tác quản lý đầu tư xây dựng đối với một số dự án có từ nguồn vốn ngân sách nhà nước trên địa bàn tỉnh Phú Thọ đã phát hiện ra hàng loạt các sai phạm về tài chính ở các gói đấu thầu kiểm tra, gây thất thoát tiền của nhà nước. Nhưng vấn đề này đã xảy ra ngay từ công tác khảo sát lập, thẩm định, phê duyệt dự án đầu tư, công tác thiết kế bản vẽ thi công và lập dự toán, công tác quản lý tiến độ và nghiệm thu thanh toán các gói thầu đều xảy ra các sai phạm, điều chỉnh giá không đúng với quy định và định mức của Bộ Xây dựng. Các sai phạm bị phát hiện với tổng số tiền vi phạm hơn 42.852 tỷ đồng. Đặc biệt trong một số những vi phạm về tài chính trên địa bàn Phú Thọ thì doanh nghiệp Xuân Trường bị phát hiện hưởng lợi cả chục tỷ đồng tiền chênh lệch tại một loạt các dự án. Cụ thể tại dự án điều chỉnh quốc lộ 32C đoạn qua thành phố Việt Trì do Sở Giao thông Vận tải làm chủ đầu tư đã có sai phạm về tài chính với tổng số tiền là 8 tỷ đồng, gồm có chi phí tư vấn lập dự toán công ty cổ phần tư vấn đầu tư xây dựng công trình giao thông 1 Cienco 1 đã không thực hiện nhưng vẫn hiển số tiền là 220 triệu đồng. Doanh nghiệp xây dựng Xuân Trường ăn chênh hơn 4,1 tỷ đồng giá trị chênh lệch tăng giữa thi công bằng máy và thủ công do áp dụng định mức không đúng với quy định. Ngoài ra thì Sở Giao thông Vận tải cũng đã thanh toán không đúng quy định cho doanh nghiệp xây dựng Xuân Trường đối với khoản thuế tài nguyên và phí bảo vệ môi trường không đúng với quy định, số tiền là 3,6 tỷ đồng. Và tại dự án cải tạo nâng cấp đường vùng chậm lũ đoạn Thanh Sơn Bến Ngọc La Phủ do Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn làm chủ đầu tư thì doanh nghiệp Xuân Trường đã nhận gần 2 tỷ đồng gói thầu số 01 giai đoạn 1 là 1.380 tỷ đồng, gói thầu số 2 giai đoạn 2 là 592 triệu đồng và do áp mức định mức không đúng quy định, giá trị chênh lệch tăng giữa thi công bằng thủ công và máy. Và tiếp tục tại dự án khu công nghiệp Thụy Vân lô số 08 diện tích 56.356,9 m², Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Thọ chấp thuận địa điểm cho Trung tâm sát hạch cấp phép lái xe Phú Thọ thuộc Sở Giao thông Vận tải Phú Thọ thuê lại đất. Doanh nghiệp xây dựng Xuân Trường lại thực hiện áp dụng định mức không đúng quy định 2.944 tỷ đồng. Giá trị chênh lệch tăng khi điều chỉnh mức đào đất cấp 4 về cấp 3 do doanh nghiệp xây dựng Xuân Trường thực hiện, áp dụng định mức không đúng quy định với số tiền là 343 triệu đồng. Thanh tra Chính phủ đã chỉ rõ những sai phạm nêu trên thuộc trách nhiệm của Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Thọ, các sở ngành đơn vị tài chính, ban quản lý các khu công nghiệp, chủ đầu tư và ban quản lý các dự án các nhà thầu tư vấn. Thanh tra Chính phủ cho biết đang kiến nghị Thủ tướng chỉ đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Thọ có các biện pháp khắc phục, chấn chỉnh những tồn tại thiếu sót và vi phạm trong công tác quản lý sử dụng đất đai, đầu tư xây dựng và khai thác tài nguyên khoáng sản đã nêu trong kết luận thanh tra. Còn đối với dự án khu công nghiệp Thụy Vân, kiểm tra, rà soát và xử lý theo quy định của pháp luật. Đối với lô số 08, Trung tâm sát hạch cấp phép lái xe Phú Thọ, nếu Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Thọ muốn tiếp tục sử dụng trong khu công nghiệp thì cần phải điều chỉnh cục bộ, quy hoạch xây dựng theo đúng quy định. Về xử lý kinh tế thì Thanh tra Chính phủ đề nghị thu hồi vào tài khoản tạm giữ của Thanh tra Chính phủ do vi phạm số tiền 3.698 tỷ đồng của Xuân Trường do chủ đầu tư thanh toán cho các nhà thầu khoản thuế tài nguyên, phí bảo vệ môi trường không đúng quy định. Đồng thời Xuân Trường cũng chưa thực hiện theo quy định của pháp luật khi khai thác đất để phục vụ thi công công trình của dự án điều chỉnh tuyến quốc lộ 32C đoạn qua thành phố Việt Trì. Số tiền này thì do doanh nghiệp Xuân Trường đã nộp về tài khoản tạm giữ của Thanh tra Chính phủ vào tháng 1 năm 2019. Và mới đây thì Kiểm toán Nhà nước cũng đã công bố báo cáo kiểm toán ngân sách địa phương tỉnh Ninh Bình năm 2018. Và trong bản báo cáo này thì Kiểm toán Nhà nước trong thời gian tiến hành kiểm toán từ ngày 21 tháng 3 đến ngày 19 tháng 5 năm 2019 đã phát hiện ra vi phạm của doanh nghiệp xây dựng Xuân Trường với số nợ đọng tăng thêm 25,7 tỷ đồng nợ tiền thuê đất.